Vâng thưa quý vị, xin chào quý vị đang cùng đến với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC và tôi là Quang Huy. Hôm nay ngày 26 tháng 10, chương trình của chúng tôi sẽ có nhiều thông tin rất hấp dẫn. Và thưa quý vị, phải nói rằng là để thâu tóm Biển Đông thì Trung Quốc đã không ngần ngại trong việc đó chính là tung ra hàng loạt chiến lược như là phối hợp tàu cá dân binh và lực lượng chấp pháp hay là sử dụng sức mạnh cơ bắp đe dọa o ép các nước láng giềng. Mà các Bắc Kinh lại không nể nang ai, thẳng thừng gọi một số nước láng giềng là chư hầu cho Mỹ. Đáng chú ý là mới đây, các nước này đã đồng loạt lên án Bắc Kinh, còn siêu cường Mỹ không thể làm ngơ trước hành vi phi lý của đất nước tỷ dân này. Các nước châu Á đã tố cáo điều gì? Washington có động thái nào đáng chú ý? Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi phần điểm nóng cùng FBNC ngay sau đây. Giữa lúc nhiều nước châu Á bị Trung Quốc quấy rối trên Biển Đông, Mỹ và Nhật Bản tiến hành tập trận nhằm đảm bảo một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Theo thông cáo của Hải quân Mỹ đăng ngày 25 tháng 10, nhóm tác chiến tàu sân bay Mỹ USS Carl Vinson đang tập trận trên Biển Đông cùng nhóm tác chiến tàu sân bay trực thăng Nhật Bản JS Kaga. Đây là lần đầu hai lực lượng thực hiện chiến dịch song phương từ khi Carl Vinson được triển khai làm nhiệm vụ hồi giữa năm, theo Hải quân Mỹ cho biết. Cụ thể hơn, các đơn vị của hai nước tiến hành huấn luyện chiến thuật phối hợp giữa các đơn vị mặt nước và không quân, tiếp nhiên liệu trên biển và tập trận tấn công trên biển. Từ phía Mỹ tham gia diễn tập có hàng loạt chiến hạm uy lực như hàng không mẫu hạm USS Carl Vinson, tàu tuần dương USS Lake Champlain và USS Shiloh, tàu khu trục USS Stockdale. Ngoài ra, không đoàn máy bay trên hạm số 2 cùng lực lượng chiến đấu cơ tiêm kích trực thăng cũng có mặt phô diễn sức mạnh. Trang Stars and Stripes cho biết cuộc tập trận là một phần trong chiến lược duy trì hiện diện của Hải quân Mỹ ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Động thái diễn ra giữa lúc Trung Quốc một mặt bắt tay với đồng minh dằn mặt chính quyền Tokyo, mặt khác bị cáo buộc quấy rối các nước láng giềng. Cũng trong ngày 25 tháng 10, báo South China Morning Post dẫn lời sáng kiến minh bạch hàng hải châu Á AMTI cho hay tàu thuyền Trung Quốc đã quấy rối các tàu dân sự của Malaysia trên Biển Đông hàng ngày trong suốt 2 năm qua. Cụ thể, theo giám đốc AMTI, ông Craig Pauling cho hay hải cảnh Trung Quốc đang hướng tới kiểm soát cụm bãi cạn Luconia, nơi công ty dầu khí quốc gia Petronas của Malaysia có một số mỏ dầu và khí đốt. Ông Pauling nói lực lượng Trung Quốc đã quấy rối các tàu tham gia bất kỳ hoạt động thăm dò hoặc khoan mới nào tại đây. Đầu tiên, chúng quấy rối các tàu dân sự, cố tình tạo ra nguy cơ đụng độ để đối phương rút lui. Nếu các tàu Malaysia không rút lui, Trung Quốc sẽ điều một trong những tàu khảo sát đến khảo sát đáy biển trái phép ở vùng biển quốc gia Đông Nam Á. Đáng chú ý là những tàu này thường được hộ tống bởi một đội tàu dân quân biển và tàu hải cảnh, theo ông Pauling. Ngoài ra, chuyên gia còn cho biết hải cảnh Trung Quốc gần đây còn bắt đầu quấy rối các hoạt động khai thác của Indonesia tại mỏ dầu khí ở Natuna. Được biết, trong quá khứ, Indonesia và Trung Quốc thường xung đột về quyền đánh bắt cá xung quanh quần đảo, mặc dù Indonesia không coi họ là quốc gia có tuyên bố chủ quyền trong các tranh chấp ở vùng biển này. Trong một động thái nhằm ngăn chặn sự bành trướng trái pháp luật của Trung Quốc, Ủy ban Đối thoại Thượng viện Mỹ SRFC tuần qua đã thúc đẩy dự luật quan trọng. Theo truyền thông, dự luật yêu cầu phong tỏa tài sản và từ chối thị thực đối với những công dân, thực thể liên quan đến những hoạt động tranh chấp lãnh thổ do Trung Quốc gây ra ở Biển Đông và Biển Hoa Đông. Sau khi được thông qua tại SRFC, dự luật này sẽ được đưa ra thảo luận và bỏ phiếu tại Thượng viện Mỹ. Nếu được thông qua, đây sẽ là một đòn giáng mạnh đối với Bắc Kinh và có nguy cơ khoét sâu căng thẳng vốn gay gắt giữa hai nước Mỹ-Trung. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh và thưa quý vị, còn những diễn biến chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua có gì đáng chú ý? Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi những cập nhật mới nhất trong phần điểm tin nhanh. Vâng thưa quý vị, theo South China Morning Post, ông Thôi Thiên Khải, cựu đại sứ Trung Quốc tại Mỹ, khẳng định Bắc Kinh sẽ không bao giờ cho phép Đài Bắc tham gia Liên Hiệp Quốc. Ông nhấn mạnh điều này hoàn toàn đi ngược lại dòng chảy của lịch sử và nghị quyết 2758 của Liên Hiệp Quốc. Mặt khác, Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Đài Bắc tại New York vừa qua cho biết rằng những nỗ lực của Bắc Kinh nhằm áp đặt nguyên tắc một Trung Quốc lên các tổ chức quốc tế đã dẫn đến sự phẫn nộ từ người dân Đài Loan và cộng đồng toàn cầu. Theo đó, thì văn phòng cho rằng nghị quyết 2758 chỉ nhắc đến đại diện của Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc, chứ không khẳng định Đài Loan thuộc Trung Quốc. Nguồn tin từ Taiwan News cho biết rằng Bộ trưởng Quốc phòng Úc Peter Dutton trong một cuộc phỏng vấn trên truyền thông gần đây đã cho biết rằng Úc sẽ sát cánh với Mỹ trong trường hợp Trung Quốc phát động cuộc tấn công quân sự vào Đài Loan. Bình luận của ông Dutton đã nhắc lại tuyên bố của Thủ tướng Scott Morrison hồi tháng 5, cũng khẳng định sự hỗ trợ của Úc.
Và ngay trong lúc này thì Đài Loan đang tiến hành chuyến công du châu Âu của mình bất chấp cơn thịnh nộ đã được đoán trước từ Trung Quốc. Vào hôm ngày 25 tháng 10, người đứng đầu cơ quan phát triển Đài Loan Khung Minh-Sin cho biết rằng Đài Loan và Cộng hòa Séc đã bắt đầu một chuỗi hợp tác nhân đạo tại Praha vào thứ Hai, bao gồm tặng khẩu trang và vaccine cho nhau và sẽ được mở rộng sang cả các lĩnh vực kinh tế. Vừa qua, Bộ trưởng Hải quân Hoa Kỳ Carlos Del Toro hôm ngày 25 tháng 10 cũng đã ra lời cảnh báo Trung Quốc và Nga không nên bắt nạt các quốc gia khác. Nguồn tin từ Nikkei Asia cho biết rằng Bộ trưởng Carlos Del Toro hiện đang có một cuộc gặp gỡ với các quan chức chính phủ và quân đội Nhật Bản tại Tokyo. Quý vị có thể theo dõi lại bản tin thời sự quốc tế phát sóng vào lúc 11 giờ trên kênh FBNC để biết thêm chi tiết. Về phía Nhật Bản, Ngoại trưởng Toshimitsu Motegi mới đây cũng đã cho biết rằng quan hệ Trung-Nhật vẫn ở trong tình trạng nghiêm trọng và khó khăn do hai quốc gia có các giá trị và quy tắc khác nhau. Tuy nhiên, thì bất chấp những động thái đầy thách thức của Trung Quốc, Ngoại trưởng vẫn bày tỏ hy vọng quan hệ của Tokyo với Bắc Kinh sẽ được cải thiện khi hai cường quốc châu Á chuẩn bị kỷ niệm 50 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao song phương vào năm tới. Thông tin kế tiếp, thưa quý vị, chính quyền Myanmar hôm ngày 25 tháng 10 đã đe dọa sẽ không thèm đến dự hội nghị thượng đỉnh Hiệp hội các quốc gia ASEAN Đông Nam Á sau khi khối này nói rằng chỉ huy quân đội của nước này không được tham dự vì nghi ngờ cam kết của chính phủ trong việc xóa dịu cơn khủng hoảng trong nước. Trong một diễn biến khác, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres hôm thứ Hai đã kêu gọi trả tự do ngay lập tức cho Thủ tướng Sudan và tất cả các quan chức khác sau khi quân đội Sudan đã đảo chính và lên nắm quyền tại quốc gia này. Vụ việc đang là tâm điểm lên án trên toàn thế giới. Xin được chuyển sang một số thông tin xã hội thời sự nóng nhất. Thưa quý vị, trong phiên điều trần trước Quốc hội Anh hôm ngày 25 tháng 10, một cựu nhân viên Facebook đã tố cáo mạng xã hội tỷ dân cổ suý cho bất ổn và bạo lực leo thang trên toàn thế giới. Tuy nhiên, CEO Mark Zuckerberg đã lên tiếng bảo vệ công ty, nói rằng không cố tình làm thế để thu lấy lợi nhuận. Xin mời tất cả quý vị sẽ cùng theo dõi lại bản tin quốc tế phát sóng vào lúc 15 giờ 30 phút trên kênh FBNC để biết thêm thông tin chi tiết. Tại Mỹ, một vụ xả súng và đấu súng vừa mới xảy ra tại thành phố Boise của bang Idaho khiến 2 người thiệt mạng và 4 người khác bị thương, bao gồm một sĩ quan cảnh sát. Và theo đài CNN, vụ việc ghi nhận tại trung tâm mua sắm Boise Town Square vào ngày 25 tháng 10. Cơ quan chức năng cũng đang điều tra làm rõ. Theo hãng thông tấn Yonhap cho biết, vào hôm nay ngày 26 tháng 10, một tòa án Hàn Quốc đã phạt Phó Chủ tịch Samsung Electronics, ông Lee Jae-yong số tiền 70 triệu won, tương đương gần 60.000 đô, vì sử dụng trái pháp luật thuốc bị kiểm soát. Cụ thể, tòa án quận trung tâm Seoul phạt ông Lee vì nhiều lần sử dụng trái phép chất gây mê Propofol từ năm 2015 tới năm 2020. Tại Nga, một vụ hỏa hoạn đã vừa xảy ra trong tòa nhà hành chính ở trung tâm thủ đô Moscow. Tòa nhà 3 tầng hiện là nơi đặt các văn phòng của đại diện thương mại Việt Nam cùng với một số cơ quan khác của nước ta. Mọi người đã được sơ tán và không có thiệt hại về người được ghi nhận. Vừa qua, hàng ngàn người dân di cư từ Nam Mỹ và Trung Mỹ đã kéo đến thành phố Mexico để xin tị nạn. Cụ thể, kể từ ngày 23 tháng 10, khoảng 3.000 người bao gồm các gia đình có trẻ nhỏ đã bắt đầu đi bộ từ thành phố Tapachula để đến thủ đô Mexico. Liên quan đến cuộc đảo chính quân sự ở Sudan, theo một quan chức y tế Sudan cho biết, ít nhất 7 người đã bị sát hại bằng súng và khoảng 140 người bị thương do chạm trán giữa binh sĩ và người biểu tình. Và trước tình hình này, Bộ Ngoại giao Mỹ đã đóng băng khoản viện trợ 700 triệu đô la Mỹ cho Sudan và khoản viện trợ này nhằm mục đích hỗ trợ kinh tế cho Sudan. Trong quá trình nước này chuyển sang chính quyền dân chủ vào năm 2019, Washington cũng đã kêu gọi quân đội Sudan hãy trả tự do ngay lập tức cho các quan chức bị giam giữ. Một tin nóng khác, thưa quý vị, báo Bangkok Post hôm nay đã đưa tin Thái Lan đã phát hiện trường hợp đầu tiên mắc biến thể phụ của chủng Delta có tên là AI42. Đột biến này được cho là dễ lây lan hơn 10-15% so với biến thể Delta. Và cũng trong ngày hôm nay, cơ quan nội chính Hoàng gia Nhật Bản đã thông báo công chúa Mako đã kết hôn với bạn trai từ thời đại học, đó chính là Kei Komuro. Do kết hôn với vị hôn phu là thường dân, công chúa Mako sẽ phải từ bỏ tước vị của mình và cô sẽ chuyển đến New York, nơi Komuro đang làm việc tại một công ty luật. Một thông tin về môi trường, thưa quý vị, cơ quan thời tiết của Liên Hiệp Quốc vừa mới cho biết rằng nồng độ khí nhà kính đã đạt kỷ lục mới vào năm 2020 và cảnh báo rằng thế giới đã đi chệch hướng trong việc kiềm chế sự ấm lên toàn cầu. Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi lại bản tin trưa phát sóng vào lúc 12 giờ trên các nền tảng của FBNC để biết thêm thông tin chi tiết.
Và như thường lệ sẽ là một số thông tin về kinh tế đáng quan tâm. Thưa quý vị, một tòa án tại thành phố Cincinnati của Mỹ mới đây cũng đã đưa người đàn ông Trung Quốc tên là Từ Diên Quân ra xét xử vì cáo buộc hoạt động gián điệp kinh tế cũng như là tìm cách ăn cắp công nghệ nhạy cảm trong lĩnh vực hàng không vũ trụ của Mỹ. Nếu bị kết tội thì ông Từ có khả năng nhận bản án 15 năm tù. Tại Nhật Bản, số lượng khách du lịch quốc tế đến nước này đã giảm hơn 99% trong tháng 9 năm nay so với cùng tháng trước khi dịch bệnh. Và Tổ chức Du lịch Quốc gia Nhật Bản ước tính khoảng 17.700 người đã đến thăm nước này vào tháng trước, trong đó thì đa số là du khách đến từ Trung Quốc, Hàn Quốc. Hãng công nghệ khổng lồ Google của Mỹ mới đây cũng đã trả cho Nga hơn 32 triệu rúp, tương đương là 455.000 đô la vì không xóa nội dung mà nhà chức trách cho là bất hợp pháp. Tuần trước, Nga cho biết họ sẽ tìm cách phạt gã khổng lồ công nghệ Mỹ vì từ chối xóa nội dung bị cấm trên công cụ tìm kiếm lẫn trên YouTube. Mới đây thì ông Alok Sharma, Chủ tịch Hội nghị khí hậu COP26 mới đây cũng đã cho biết rằng các quốc gia phát triển dự kiến sẽ trễ 3 năm để đạt được cam kết hỗ trợ tổng cộng 500 tỷ đô la giúp cho nước nghèo đối phó với biến đổi khí hậu. Ông cũng thừa nhận điều này đã làm tổn hại đến lòng tin lẫn nhau. Thưa quý vị, vừa rồi là những thông tin mới nhất về tình hình thế giới. Và thưa quý vị, còn từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 1 triệu lượt tìm kiếm, đó chính là Tesla. Hãng xe điện vừa đạt mốc vốn hóa 1.000 tỷ đô la Mỹ sau khi có thông tin công ty cho thuê xe Hess Global đặt mua 100.000 xe Tesla với thời gian giao dự kiến trước cuối năm 2022. Hợp đồng sẽ mang về cho Tesla khoảng 4,2 tỷ đô la Mỹ doanh thu, đánh dấu thương vụ mua ô tô điện lớn nhất từ trước đến nay. Sau thông tin trên, cổ phiếu của Tesla đã tăng 12,7%, đạt mức cao kỷ lục là 1.024,86 đô la Mỹ trên một cổ phiếu. Và theo hãng tin Reuters, việc giá cổ phiếu Tesla tăng vọt càng làm tăng sự giàu có của ông Elon Musk, CEO và cũng là cổ đông lớn nhất của công ty. Tỷ phú công nghệ Elon Musk nắm giữ 23% cổ phần trong công ty xe điện lớn nhất thế giới, tức là ông Musk nắm trong tay của mình số tiền khoảng 230 tỷ đô la Mỹ. Gần đây nhất thì chuyên gia phân tích của ngân hàng Morgan Stanley cũng đã cho rằng hãng công nghệ vũ trụ SpaceX có thể giúp cho Elon Musk trở thành người đầu tiên sở hữu 1.000 tỷ đô la. Và thưa quý vị, cảm ơn quý vị vẫn đang tiếp tục giữ tín hiệu cùng FBNC. Và bây giờ thì để phần cuối chương trình của chúng ta sẽ là một cuộc tham quan, một cuộc triển lãm rất là thú vị mang tên là Forever in Now ở quốc gia nổi tiếng với những kim tự tháp cổ đại huyền bí. Mới đây, Ai Cập khai trương triển lãm nghệ thuật quốc tế đầu tiên tại Đại Kim Tự Tháp Giza, kỳ quan cổ đại cuối cùng được UNESCO công nhận. Triển lãm Forever is Now có sự tham gia của các nghệ sĩ đến từ Ai Cập và nhiều quốc gia khác. Triển lãm quốc tế trưng bày các tác phẩm điêu khắc và tác phẩm nghệ thuật của các nghệ sĩ trong không gian mở xung quanh các kim tự tháp. Theo Nadine, nhà sáng lập Art de Egypte, đơn vị tổ chức triển lãm cho hay, triển lãm nghệ thuật ngoài trời như vậy ở Ai Cập là trải nghiệm mới mẻ. Trong bối cảnh đại dịch, ban tổ chức phải đảm bảo bảo tồn địa điểm khảo cổ trong khi lắp đặt các tác phẩm điêu khắc của các nghệ sĩ. Được biết, trong số các tác phẩm được trưng bày, có một tác phẩm điêu khắc làm từ các thanh thép không gỉ mang tên Together của nghệ sĩ Italia Lorenzo Quinn, có hình ảnh hai bàn tay vươn lên, các đầu ngón tay chạm vào nhau để biểu thị sự giao tiếp. Vâng thưa quý vị, chương trình Điểm tin quốc tế đến đây là kết thúc. Mọi đóng góp quý vị hãy để lại ở phía dưới phần video của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn tất cả quý vị đã dành thời gian đồng hành cùng với chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào các chương trình lần sau.